Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc dây cột tóc như thế này nhé. Về nguyên liệu thì mình chắc chắn rồi sẽ cần một cái dây buộc tóc thô như thế này. Ngoài ra thì len sợi các bạn có thể sử dụng tùy ý ạ. Các bạn cảm thấy phù hợp hay là các bạn đã có sẵn ở trong nhà thì tùy ạ. Và kim móc phù hợp. Đối với những sợi nhỏ quá thì các bạn cũng có thể chập hai để móc cho nó nhanh và dễ hơn ạ. Đầu tiên nha, các bạn sẽ tạo giúp mình một mũi bính. Và mình sẽ vòng qua cái dây cột tóc của mình như thế này. Mình móc một bính nữa. Sau đó thì các bạn sẽ cứ móc một mũi đơn vào cái vòng tròn dây buộc tóc này nhé. Mình giữ luôn cái dây này ở phía bên trong. Mình sẽ cứ móc mũi đơn vòng quanh cái dây buộc tóc như thế này. Và các bạn sẽ móc và kéo cho những cái mũi móc của mình nó xít chặt vào nhau nhé. Xít chặt vào nhau là được ạ. Các bạn sẽ móc cho đến khi nó khít lại cái vòng như thế này. Nó sẽ khi mà mình kéo giãn thì vẫn hơi thưa một chút ạ. Các bạn nhưng mà tuy nhiên thì các bạn không nên dồn quá nhiều mũi nhé. Tức là dồn quá chặt đấy thì nó sẽ khiến cho là cái dây buộc tóc của mình này nó để tự nhiên như thế này thôi, nó đã bị giãn rồi. Mình chỉ đủ để các mũi đơn của mình đó sẽ khít nhau trên cái dây buộc tóc như thế này. Đến cuối cùng thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên ạ. Để mình kết thúc cái hàng 1 ạ. Sang hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc giúp mình là cứ 2 mũi kép và 1 mũi đơn ạ. Đầu tiên sẽ là 2 mũi bính này. Mũi đơn đầu tiên nhá, các bạn sẽ móc 2 kép. Mũi đầu tiên là cái mũi mà mình vừa móc mũi trượt ạ. Sau đó thì những cái mũi đơn tiếp theo thì các bạn cũng sẽ cứ móc 2 kép vào 1 mũi đơn ạ. Đây ạ, 1 mũi này. 2 mũi vẫn vào chân đó. Tương tự như vậy. Mũi tiếp theo. 1 mũi nữa vẫn vào chân này. Và tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Sau khi mình móc đến hết hàng ạ, thì cuối cùng nhé, các bạn sẽ móc một trượt vào mũi kép đầu tiên ạ. Để kết thúc hàng thứ hai ạ. Sang hàng thứ ba thì mình cũng sẽ móc là 2 mũi kép vào mỗi mũi kép ạ. Đầu tiên sẽ là 2 mũi bính ạ. Tại mũi kép đầu tiên các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào chân này. Một mũi nữa. 2 mũi và 1 mũi ạ. Mũi tiếp theo tương tự cũng 2 mũi và 1 mũi. Hai mũi sẽ vào một mũi tiếp theo thì đây 1 mũi nữa. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ móc một trượt vào mũi kép đầu tiên. Để kết thúc hàng này ạ. Hàng cuối cùng các bạn sẽ móc một mũi bính ạ. Vào cái mũi kép tiếp theo thì các bạn sẽ móc là 1 đơn, 2 bính và 1 đơn giúp mình. Mũi tiếp theo này nhá. 1 đơn này, 2 bính này và vẫn 1 đơn vào mũi đó.
Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua một mũi này ạ. Móc sang mũi bên này, một đơn, hai bính, một đơn, tương tự. Một đơn, hai bính, một đơn, một đơn ạ. Tương tự như thế nhé các, mình lặp lại một lần nữa. Đó là cách ra một mũi thì là mũi này đúng không ạ? Móc sang mũi tiếp theo, một đơn, hai bính và một đơn. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nới một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên như thế này để kết thúc ạ. Sau đó thì các bạn sẽ giấu chỉ nhá. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái dây cột tóc này rồi. Thì các bạn có thể chỉnh nếp nhé. Ví dụ mình gập nó bé lại như thế này thì cái nếp xoắn của nó cũng sẽ nhỏ lại ạ. Đây ạ. Còn nếu mình để to thì nó cũng sẽ to như phía bên này đấy ạ. Ở cái dây cột tóc bên này thì mình sử dụng cái sợi nó lớn hơn một chút, nên là nhìn cái nếp gấp của nó sẽ lớn hơn và nó sẽ không, cảm giác như nó sẽ không nhún nhiều bằng cái này, do cái chênh lệch cái cỡ sợi một chút xíu thôi. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.